thực hiện chương trình giám sát năm 2022 và để có cơ sở chuẩn bị nội dung báo cáo thẩm tra trình tại kỳ họp cuối năm 2022, Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 10 sáng nay, Ban pháp chế Hội đồng Nhân dân thành phố có buổi làm việc với Công an thành phố Đà Nẵng. Từ đầu năm đến nay, công an thành phố bám sát và thực hiện nghiêm túc các chủ trương, nghị quyết chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, thành ủy, ủy ban nhân dân thành phố, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và nhân dân trong triển khai nhiệm vụ, nhờ đó an ninh chính trị trên địa bàn thành phố được giữ vững. 10 tháng đầu năm 2022, công an thành phố đã kéo giảm 29 vụ phạm pháp hình sự, xây dựng xử lý triệt để các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật qua đó điều tra làm rõ 311 trên 354 vụ, bắt xử lý 613 đối tượng, thu hồi tài sản trên 5 tỷ 300 triệu đồng. 100% án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng được điều tra làm rõ, khám phá thành công nhiều chuyên án, bắt giữ nhiều băng nhóm đối tượng tội phạm chuyên nghiệp liên quan đến công nghệ cao, trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới các hình thức như cá độ bóng đá. Tại buổi làm việc, công an thành phố kiến nghị thành phố tiếp tục chỉ đạo các sở ban ngành địa phương tăng cường phòng ngừa phát hiện đấu tranh kiên quyết với các hành vi tham nhũng tiêu cực vi phạm pháp luật của cán bộ đảng viên đồng thời chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan trong công tác quy hoạch phát triển đô thị đầu tư xây dựng các công trình cần xem xét các tác động về an toàn giao thông, yêu cầu các chủ đầu tư phải đáp ứng các quy định về bãi đỗ xe, hạ tầng giao thông và kết nối với các trục đường chính trong đô thị. Bên cạnh đó, chỉ đạo các sở ban ngành, ủy ban nhân dân các quận, huyện phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an, triển khai quyết liệt kế hoạch tổng ra soát, kiểm tra an toàn, phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tập trung khắc phục, giải quyết dứt điểm các tồn tại, hạn chế trong công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố.